Thưa quý vị và các bạn, lễ khai giảng năm học 2025-2026 được tổ chức đồng thời trên cả nước và tường thuật trực tiếp qua sóng truyền hình VTV1 từ 9 giờ 30 ngày 5 tháng 9. Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội đề nghị các hoạt động theo kế hoạch của riêng từng trường, nếu có, phải tổ chức gọn nhẹ và kết thúc trước 8 giờ, sau đó chuyển qua phần chung. 신사숙녀 여러분, 2025에서 2026학년도 개학식은 전국에서 동시에 개최되며 9월 5일 오전 8시 9시 30분에 VTV1TV를 통해 생중계됩니다. 하노이 교육훈련부는 각 학교에서 계획한 활동을 간결하게 정리하고 8시 이전에 마친 후 일반 섹션으로 이동할 것을 권장합니다. Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân 126 phường, xã cùng các đơn vị, nhà trường trên địa bàn thành phố về việc tổ chức lễ khai giảng năm học 2025-2026 gắn với kỷ niệm 80 năm thành lập Bộ Quốc gia Giáo dục, nay là Bộ Giáo dục Đào tạo. Theo đó, lễ khai giảng năm học 2025-2026 tại các nhà trường, cơ sở giáo dục trên địa bàn thành phố được tổ chức đồng thời với thời gian tổ chức lễ kỷ niệm 80 năm thành lập Bộ Quốc gia Giáo dục, nay là Bộ Giáo dục Đào tạo, và khai giảng năm học 2025-2026 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia, thời gian từ 9 giờ 30 ngày 5 tháng 9 năm 2025. Được truyền hình trực tiếp trên kênh VTV1 của Đài truyền hình Việt Nam và kết nối trực tuyến tới các cơ sở giáo dục, đào tạo trong cả nước. Sở Giáo dục Đào tạo đề nghị các cơ sở giáo dục bố trí, chuẩn bị đầy đủ đường truyền và thiết bị để kết nối trực tuyến hoặc qua kênh truyền hình VTV1 tại tất cả các cơ sở giáo dục, đào tạo trên địa bàn thành phố, phối hợp với các đơn vị viễn thông và đài phát thanh truyền hình Hà Nội để đảm bảo tín hiệu ổn định, chất lượng hình ảnh, âm thanh tốt. Bộ Giáo dục Đào tạo sẽ có văn bản thông báo về đường truyền kết nối trực tuyến. Các hoạt động theo kế hoạch của nhà trường, nếu có, tổ chức gọn nhẹ, kết thúc trước 8 giờ. Từ 9 giờ 30, tất cả đại biểu, các thầy cô giáo và học sinh, sinh viên tham dự đầy đủ các nội dung theo chương trình do Bộ Giáo dục Đào tạo tổ chức. Trong đó, thực hiện nghi thức chào cờ, hát quốc ca cùng thời điểm diễn ra lễ chào cờ tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia, nghe phát biểu của lãnh đạo Đảng, Nhà nước. 하노이 교육훈련부는 국가교육부, 현재 교육훈련부, 설립 80주년을 기념하여 2025에서 2026학년도 개학식을 조직하는 것에 관한 문서를 시내 단위 및 학교와 함께 126개 구 및 꽃면 인민위원회에 보냈습니다. 이에 따라 시내 학교 및 교육기관의 2025에서 2026학년도 개학식은 교육부, 현 교육훈련부, 설립 80주년 기념식 및 2025에서 2026학년도 개학식과 동시에 2025년 9월 5일 오전 9시 30분 국립컨벤션센터에서 개최된다. 베트남 텔레비전의 VTV 한 채널을 통해 생중계되며 전국의 교육 및 훈련시설과 온라인으로 연결됩니다. 교육훈련부는 도시의 모든 교육 및 훈련시설에서 온라인 또는 VTV1 텔레비전 채널을 통해 연결할 수 있는 적절한 전송선과 장비를 준비하도록 교육기관에 요청합니다. 안정적인 신호, 좋은 이미지 및 음질을 보장하기 위해 통신기관 및 하노이 라디오 및 텔레비전 방송국과 협력합니다. 교육훈련부는 온라인 연결 회선에 대해 서면 통지를 발행할 것입니다. 학교에서 계획한 활동, 있는 경우 은 깔끔하게 정리되고 8시 이전에 끝납니다. 오전 8시부터 9시 30분까지 모든 대표단과 교사, 학생들은 교육훈련부가 주관한 프로그램 내용, 국기개양식 거행, 국립컨벤션센터에서 국기개양식과 동시에 애국가 제창, 당과 국가 지도자들의 연설 청취 등을 포함해 완전하게 참석했다. Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội lưu ý, căn cứ điều kiện thực tế, các cơ sở giáo dục mầm non tổ chức ngày hội đến trường của bé kết thúc trước 8 giờ ngày 5 tháng 9, lựa chọn địa điểm tổ chức lễ khai giảng phù hợp, đảm bảo an toàn, tạo không khí vui tươi cho trẻ. Đối với các trường mới xây dựng, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội đề nghị việc tổ chức lễ khánh thành không trùng ngày 5 tháng 9, đồng thời các đơn vị có phương án ứng phó phù hợp với điều kiện thời tiết, bảo đảm an toàn giao thông, an ninh trật tự, phòng chống cháy nổ trong thời gian diễn ra buổi lễ. Các đơn vị tăng cường truyền thông về lễ kỷ niệm 80 năm thành lập Bộ Quốc gia Giáo dục, nay là Bộ Giáo dục Đào tạo, và khai giảng năm học 2025
2026 trên các phương tiện thông tin đại chúng của địa phương, khuyến khích các cơ sở giáo dục, đào tạo chủ động thực hiện các hình thức truyền thông phù hợp, tạo hiệu ứng lan tỏa sâu rộng trong toàn ngành. Lễ khai giảng cần được tổ chức trang trọng, an toàn, thiết thực, hiệu quả với học sinh là trung tâm, đảm bảo thực sự trở thành ngày hội khai trường của họ. Sinh, đặc biệt, sau khai giảng, các nhà trường tổ chức các hoạt động tập thể như giáo dục truyền thống nhà trường, lịch sử địa phương, học nội quy, duy trì nền nếp hát quốc ca trong các buổi sinh hoạt đầu tuần, lễ kỷ niệm, tuyên dương, khen thưởng. Theo quy định, 하노이 교육훈련부는 실제 상황에 따라 유치원 교육기관이 9월 5일 오전 8시 이전에 종료되는 어린이 학교 축제를 조직한다고 밝혔습니다. 개회식에 적합한 장소를 선택하고 안전을 보장하며 어린이들에게 즐거운 분위기를 조성하십시오. 새로 건설되는 학교의 경우 하노이 교육훈련부는 개교식을 9월 5일에 열지 않을 것을 권장합니다. 동시에 부대는 기상 조건에 대한 적절한 대응 계획을 가지고 있습니다. 행사가 진행되는 동안 교통안전, 보안 및 질서, 화재 및 폭발 방지를 보장합니다. 각 부서에서는 국가교육부, 현교육훈련부, 설립 80주년과 2025에서 2026학년도 개학에 대한 지역 대중 매체와의 소통을 강화합니다. 교육 및 훈련기관이 적절한 형태의 의사소통을 적극적으로 구현하여 업계 전반에 걸쳐 광범위하고 광범위한 효과를 창출하도록 장려합니다. 개학식은 학생들을 중심으로 엄숙하고 안전하고 실질적이고 효과적으로 조직되어 진정한 학생들을 위한 개학일이 되도록 해야 합니다. 특히 개학 후 학교는 학교 전통, 지역 역사 교육, 규칙 학습 등의 집단 활동을 조직합니다. 규정에 따라 주초 활동, 축하, 표창, 포상 등에서 애국가를 부르는 일상을 유지하십시오.